Khi mà các bạn cắt xong cái phần vải lót á, của 3 miếng móc này, mình cắt thì nếu mà các bạn có cái tag này, tag da này thì các bạn gắn vô, còn không thì không gắn cũng được. Các bạn có thể gắn vào đây hoặc là vào cái phần thân sau của túi cũng được nha, cái đấy tùy các bạn. Mà mình gắn ở phía trong phần lót túi này đó. Sau đó mình cắt một miếng này, miếng lót, các bạn thấy không, nó hơn chừng 1 phân, hoặc và mình để cái miếng tách da này ở phía trên nè. Mình sẽ sử dụng kẹp nhựa để mình căng cái miếng lót này cho nó đều và nó thẳng đó. Các bạn sẽ gập xung quanh, nhưng mà trong quá trình khâu thì các bạn sẽ điều chỉnh lại cho nó thẳng và cân đối hơn. Đó. Mình làm tương đối, mình sẽ khâu xung quanh phần miếng lót này nhá. Mình sẽ khâu một chút xíu để các bạn xem qua cái phần mình khâu lót. Mình sẽ khâu ở phía dưới này, để khi kết thúc nó không có lộ phần chỉ ra bên ngoài này quá thì trông nó sẽ bị xấu. Đó, các bạn khâu vào cái sợi nè, và mình khâu lên cái mép vải. Các bạn khâu cẩn thận, không thì nó dễ bị rối chỉ. Đó, các bạn cứ khâu như vậy, khâu xung quanh. Cứ từ từ mà khâu thì mình sẽ được miếng lót nó đẹp hơn nhé. Các bạn không cần phải gấp, các bạn gấp quá thì miếng lót nó sẽ không có đẹp được. Tại vì mình phải căn chỉnh cho 4 góc nó bằng nhau. Mình khâu đến đâu thì mình sẽ chỉnh làm sao cho miếng lót nó phải thẳng xuôi thì nó sẽ đẹp hơn các bạn nhé. Mình quên một điều này nữa, để khi mà mình ráp những cái miếng móc vào với nhau á, để cho nó được đều hơn thì các bạn sẽ lật đằng sau. Các bạn sẽ đếm cái ô canvas. Ở tấm thân trước các bạn đếm ô canvas như thế nào thì bên này các bạn cũng sẽ chừa bằng đấy ô canvas bên hông nè. Và các bạn lấy cái kim đánh dấu này, các bạn sẽ đánh dấu vào nó tương đương ở đây. Thì các bạn đánh dấu vào, mình sẽ nối cái đoạn này đây, cái góc nè, mình sẽ làm sao cho nó ngay góc nè, để khi mà mình nối vào nhau nó không có bị, khi mà mình nối qua cái những miếng móc lại thì nó không có bị lật đi, hoặc là bên thì căng quá, bên thì lại dư ra. Nên các bạn sẽ đánh dấu hai bên này cho nó bằng nhau. Và trong khi các bạn nối, tức là các bạn khâu dính vào những cái mặt móc vào với nhau á, thì các bạn sẽ căn chỉnh cho đều. Bởi vì khi mà chúng ta móc của cái tấm này khác với móc của cái tấm này, cho nên cái số mũi đó không có được tương đương như nhau. Nên mình phải dựa vào cái canvas để cho nó bằng nhau. Cũng giống như tấm thân sau và thân trước cũng vậy. Thân sau và nắp thì các bạn cũng đánh dấu hai bên này, để mình sẽ nối với cái miếng bên hông này cho nó đều nhá. Sau đó mình mới mình đánh dấu xong thì mình mới bắt đầu mình khâu miếng lót lại ha. Sau khi các bạn khâu lót túi xong 3 tấm thì chúng ta sẽ gắn khóa vào. Mình sẽ gắn khóa vào. Đó, như thế này.
Mình căn nó ở giữa và mình sẽ bắt hai cái ốc này vô. Lúc này thì mình sử dụng cái tô vít. Rồi trước khi bắt vô thì các bạn có thể sẽ đặt một đường vải này để mình thấy mình làm ha. Sau khi căn chỉnh và gắn được chiếc khóa này xong thì có những cái phần dư này thì các bạn dùng kéo hoặc là các bạn dùng lửa để hơ đi nhé. Rồi khi gắn khóa xong các bạn ướm thử lại nha. Và bây giờ chúng ta sẽ khâu miếng móc vào với nhau. Mình sẽ khâu cái phần thân trước và phần hông vào. Thì phần hông với phần trước thì mình sẽ khâu như thế này. Đây là miếng sợi thừa này. Các bạn sẽ khâu xung quanh như thế này. Khâu phần thân trước, khâu đến đây luôn ha. Rồi sau đó các bạn sẽ khâu lại từ phần thân sau, khâu ngược lại hoặc như thế nào đó. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng cây kim khâu len để chúng ta khâu các phần thân lại với nhau. Đó. Mình sẽ khâu hai đầu này vào với nhau nè. Cái phần đầu các bạn khâu 2 lần cho nó sát và chắc nhé. Nếu được thì các bạn sẽ đếm mũi từ đây đến đây, và từ đến đây bao nhiêu thì mình sẽ khâu căn cho đều. Mình sẽ khâu cho đến hết. Sẽ khâu xung quanh nhá, và khâu cho đến hết. Trong quá trình mình khâu hai miếng móc lại với nhau thì các bạn sẽ căn cho những cái điểm mà mình đánh dấu nó vào đúng cái vị trí mình cần. Đây, mình phải để bằng thế này. Tại vì do cái phần mà mình móc theo hàng với theo mũi á, thì nó không có tương xứng như nhau. Mình móc theo hàng thì nó sẽ nhiều hàng hơn. Đó, các bạn cứ căn làm sao mình vừa là khâu mình vừa để ý. Và khi mà cái mũi nào mà dư, bên nào mà dư quá thì mình sẽ làm sao để cho mình khâu hai mũi bên này, có thể khâu lại cái mũi bên kia, nghĩa là có thể bên này sẽ trùng giống như thế này nè, giống như mình đã khâu ở đây nè. Đó, có thể là bắt từ mũi này qua bên lỗ này và bắt từ mũi này, chính mũi đấy lại qua bên lỗ kia, nghĩa là một mũi bên này thì có thể khâu hai mũi bên kia để cho hai bên được cân bằng, được trùng nhau, không có bị lệch. Mình có thể điều chỉnh để cái phần thân của hai bên, cái phần miếng móc nó không có bị chênh nhau. Như vậy thì nó sẽ bị trùng chỗ này và căng chỗ kia. Còn nếu mà được thì các bạn có thể đếm mũi bên này, đếm mũi bên kia để chúng ta khâu căn khâu làm sao cho nó phù hợp
và các bạn sẽ khâu cho đến hết nhé. Cái mũi cuối cùng này thì các bạn sẽ khâu 2 lần để cho nó chắc. Và sau đó các bạn sẽ giấu mối. Các bạn giấu từ từ. Rồi, mình cắt đi và mình chừa một chút xíu để tí mình hơi lửa đó, để cho cái đầu nó khỏi bị tưa. Ok, còn cái sợi này thì các bạn giấu đi nhá. Rồi sau đó thì mình sẽ đây. Mình sẽ dùng cái sợi khác để mình khâu nhé. Bây giờ mình sẽ khâu cái phần bên hông với cái phần thân sau. Các bạn sẽ lấy cái sợi mình đánh dấu ở bên này rồi thì mình sẽ khâu bắt đầu từ đây, từ phần đánh dấu này. Các bạn khâu 2-3 vòng đó. Sau đó các bạn sẽ khâu vừa khâu và các bạn vừa để ý cái phần mà mình đánh dấu này nó phải ở góc này, và mình sẽ làm sao để cho cái túi của mình nó cân xứng nhé các bạn. Các bạn sẽ khâu hết từ đây đến đây và chúng ta giấu mối là xong chiếc túi của chúng ta. Sau khi hoàn thành chiếc túi thì chúng ta sẽ đến cái phần quai túi, quai này. Thì phần quai nếu mà các bạn sử dụng xích thì các bạn sẽ cắt cho mình một sợi xích dài khoảng 1 mét, 1 mét mốt, bởi vì cái phần này nếu mình mất thêm khoảng 10 cm thì cái quai tầm 1 mét là vừa. Thì như vậy thì các bạn sẽ cắt cho mình 1 mét mốt xích, hoặc là các bạn có thể móc cũng được nhé. Còn ở đây thì mình vừa có quai xích và vừa móc quai để khi mà chúng ta đeo lên vai ấy, chúng ta sẽ đỡ bị đau vai, hoặc là khách hàng hay là ai thích như thế nào thì làm như thế. Ở đây mình sẽ cắt cái đoạn xích là khoảng 60 cm là hai bên, nhưng mà mình thêm cái phần này nữa là tức là cái xích này là khoảng 70 cm. Còn lại là cái phần quai móc mình móc khoảng 40 cm. Mình móc cái phần quai để mình đeo vai cho khỏi đau. Thì ở đây mình sẽ sử dụng cái khoen đê. Khoen đê của mình kích thước tầm khoảng 1,5 cm. 1,5 cm. Nó nhỏ bởi vì cái túi này của mình nó nhỏ. Thì để móc cái phần quai mình móc đơn giản thôi. Còn các bạn thích cầu kỳ thì các bạn có thể móc cái phần quai như mình thích. Rồi trước tiên là mình sẽ lấy sợi. Lấy sợi lên và mình móc cái phần quai đó là 4 mũi. Mình móc luôn là mũi đơn nhé. 1 mũi, 2 mũi, 3 mũi, 4 mũi. Cái phần này các bạn có thể cắt đi và mình dùng cái bật lửa để mình hơ cho nó khỏi bị tuột cái đầu ra. Rồi sau đó các bạn quay lại và tiếp tục móc. Các bạn không thêm mũi bính nhé. Bởi vì mình thêm mũi bính thì hai phần hai bên rìa của cái quai đó nó sẽ bị giãn, nó không có được chắc chắn lắm, cho nên mình sẽ không móc mũi bính mà mình quay đầu mình móc. Đó, mình cứ móc cho đến khi nào mà có chiều dài đạt khoảng 40 cm
thì mình dừng lại không thêm hàng nữa, và sau đó mình sẽ gắn vào một cái khoen D thứ hai. Đó. Sau khi mà mình móc cái độ dài của cái quai túi tầm khoảng 40 cm rồi á, thì mình móc thêm cái khoen D. Mình ở đây mình móc khoảng 38 thôi, bởi vì mình cộng thêm hai cái phần, một phần của một cái khoen D này là mình móc khoảng 38 cm. Rồi, các bạn quay đầu và các bạn tiếp tục móc 4 mũi, móc đơn và móc vào cái phần khoen D luôn. Các bạn có thể móc 40 cm cũng được, không sao nhé, nhưng mà mình thích cái túi mình nó ngắn cỡ đó. Ba và 4 mũi. Sau đó mình sẽ chốt lại sợi và chúng ta cắt. Cắt đi, và mình có thể luồn cái sợi này qua đây để mình giấu, và mình dùng, sau đó mình dùng cái cắt bớt đi và mình hơ lửa cho nó chắc. Và các bạn nhìn đây, chiếc túi này đã hoàn thành rồi đây. Và chiếc túi này rất là tiện lợi, nhỏ nhỏ xinh xinh để các bạn có thể xách đi chơi, rất là dễ thương. Và có thể sử dụng cho các bé cũng được nha các bạn. Để mình đo kích thước sản phẩm sau khi hoàn thành chiếc túi này. Nó có chênh lệch hơn một chút xíu so với cái dự kiến ban đầu. Đó là chiếc túi bề ngang là 13 cm. Chiều cao của chiếc túi, mình tính từ nắp luôn nha, là tầm vào 9 cm luôn. Và bề dày mình tính ra nắp luôn là theo kiểu như vậy, thì nó là 5 cm. Còn nếu mà ở bên trong này mình tính là 4 cm. Mình đã hoàn thành chiếc túi mini này. Các bạn xem qua cái đường bên hông của túi, theo cái họa tiết chân cao chân thấp, và chiếc khóa bướm này, thêm cái khoen u này để làm cái gắn cái quai xích vào. Các bạn có thể thay bất kỳ loại khóa nào các bạn có, chứ không nhất thiết là cái khóa giống mình. Nên các bạn có thể thay cái khóa gập như thế này, nếu mà các bạn thích hoặc các bạn có. Hoặc các bạn có thể thay bằng chiếc khóa này, khóa xoay này, hình vuông cũng rất là dễ thương. Mình có chiếc khóa nào thì mình gắn vào đó, nhưng mà tùy vào cái khóa mình sử dụng thì mình sẽ tạo ra cái sản phẩm nó khác nhau. Và mình khác nhau hơn một tí là cái phần mà gắn khóa, mình chừa như thế nào để cho mình gắn được cái khóa vào.